Bây giờ chúng ta bước vào Zion National Park. Tunnels. The first one is no restriction. Uh-huh. Time. The second one is very narrow. All right. So they're gonna stop traffic for you, so you don't have anybody driving two-way traffic. Okay. Okay, I got it. Yeah. The long tunnel, right? Yes. All right, thank you. So you'll hang this on your passenger side windshield, Uh-huh. and then there's your card. Okay. And a ranger that's just like me will take your permit, stop traffic, and tell you when it's safe to go. Perfect. Thank you. Have a great day. All right. Bye bye. Bye. Các bạn, đây là cái pass nè, mình cứ dán ngoài trước cửa window, một lát chạy tới đó sẽ có người chặn tất cả xe lại để cho một mình xe mình qua thôi. Đó, dữ chưa? Hiện nay chúng ta bắt đầu bước vào trong Zion National Park. Chỉ cần chúng ta ngồi trên xe thôi, chúng ta vẫn thấy đẹp như thường. Ok, let's go. Các bạn vô cùng ngạc nhiên khi đầu tiên chúng ta bước vào ở trong cái Zion National Park này đó, thì chúng ta liền bắt gặp một cái ngọn núi, và đây là một những ngọn núi mà nó tạo ngạc nhiên nhất, và coi như là những cái điểm, những cái dấu ấn của cái park này là các bạn nhìn thấy kìa, cái ngọn núi nó giống như là có cái lưới nó chụp lên gì đó, giống như có cái lưới nó chụp lên gì nè, để cho đá nó đừng có bị tuôn ra, đúng không? Mới vô sơ nhìn tưởng là như vậy, nhưng mà không phải. Nó có những cái khứa, nó khứa dọc rồi khứa ngang như nè, tự nhiên ha, từ ở trên xuống dưới nè, đó.
nó giống như là có bàn tay con người người ta cắt vậy đó ha. Vân Sơn tưởng tượng giống như hồi xưa có những người khổng lồ nè, họ chơi đất sét hay gì đó đây nè, họ nắn cục này ra cái họ cắt gì nè, y chang vậy đó. Nhưng mà đây là hoàn toàn tự nhiên nha, không có bàn tay con người ở đây, hoàn toàn không có bàn tay con người ở đây. Nó nhìn giống như là các bạn nhớ mấy cái tàu hũ mà chiên muối xở không? Đó, người ta cắt miếng tàu hũ, người ta cắt gì nè, cắt dọc như nè. Hoặc là thí dụ như là những cái con mực đó người ta cắt ra, người ta khứa ra để chiên cho nó bông lên cho nó đẹp đó. Y chang vậy đó. Ha. Lạ quá. Nếu mà chúng ta không nhìn tận mắt đó thì chúng ta không bao giờ chúng ta tưởng tượng rằng có một ngọn núi bằng đá mà nó có những cái vệt nứt hoặc là những cái đường gạch ngang gạch chéo y chang vậy, đúng không? Không có tưởng tượng được. Đây cũng là một những điểm đặc biệt nhất của cái Zion National Park này nha. Nên check in chụp hình đây cái cho đẹp đó, chụp hình. Okay. Các bạn vào trong này tôi nói nhìn muốn sái cổ luôn. Nhìn qua nhìn lại, nhìn trước nhìn sau, nhìn đâu cũng đẹp hết. Và đặc biệt là nó có những cái tunnel, nó khoan cái núi đá như thế này, chúng ta đi qua này các bạn nhìn nè. Ui trời ơi, nhìn hết hồn luôn á. Ôi kìa, quá đã chưa. Dọc hai bên đường ha, để tìm được một cái chỗ dừng chân để mình xuống mình khám phá những cái tảng núi đá như thế này đó rất khó luôn. Người ta đậu đặt hết trơn, người ta đậu dày đặc luôn. Rất là đẹp luôn. Xứng đáng không? Xứng đáng là một cái công viên quốc gia luôn á. Coi nè, các bạn nhìn kìa, nhìn đâu nó cũng sạch sẽ, nhìn đâu cũng đẹp. Trời đất ơi, mỗi lần mà quẹo cua là nó đổi channel. Nó đổi một cái đài khác cho mình á. Nó đẹp quá trời đẹp luôn nè. Cái park này đó, chúng ta chỉ cần ngồi trên xe thôi, chúng ta chạy một vòng cái park, chạy ngang chạy dọc là chúng ta đã đủ thỏa mãn rồi. Nó đẹp đến mức là chúng ta không cần phải đi xuống để đi hiking, đi chui vô những cái hẻm núi. Các bạn, hiện nay chúng ta đang dừng trước một cái tunnel. Cái tunnel này, cái đường hầm nó hơi hẹp ha. Được chiều cao thì ok, mình là 11 feet, nó là 13 feet. Nhưng mà cái wide ở cái đường rộng đó thì cái tunnel nó hơi hẹp, thành ra mình trả 15 đồng cái tiền permit để mình đi qua cái tunnel này. 15 đồng đó để làm cái gì? 15 đồng đó để trả cho những người ranger, những người giữ park như thế này. Họ chặn tất cả xe lại để trong lắc xe của mình á là chạy một mình đi văng ngang qua đó. Và mình đi hiên ngang, mình đi chặn hãng, mình đi giữa đường luôn. Không có cái xe nào mà đó đi ngược lại hết. Và mình cảm thấy mình rất là VIP luôn. Chỉ có một mình trong con đường hầm này. Rất đã. Thấy không?
Đó, bây giờ người ta đang chặn hết kìa, nó liên lạc bên kia kêu chặn hết xe lại để cho xe của Vân Sơn qua. Đó, VIP không? Cái đường hầm này là giống như đường hầm là của tôi xây vậy đó. Mặc dù tôi bỏ có 15 đồng thôi. Mà khi mà xe tôi tới lên kêu chặn hết lại luôn. Trong đường hầm này Vân Sơn nghĩ nó rất là đẹp luôn ha. Chui qua cái đường hầm qua cái núi bự lắm, cái núi rất là bự trước mặt chúng ta. Cái xe của mình nó là cao 11 feet nha. Và cái đường hầm nó đề kìa là 13 feet chấm 1. Đó, thành ra cái chiều cao mình sẽ ok. Nhưng mà cái chiều rộng đó, cái chiều ngang đó thì cái đường hầm nó hơi hẹp. Nếu mà đi 2 xe cùng một lúc á thì có thể là mình gặp những cái va chạm nho nhỏ bên hông. Đó, thành ra bây giờ nó chặn hết lại luôn. Nếu các bạn thấy không, không cần phải có nhiều tiền mới là đại gia. Tôi chỉ có bỏ 15 đô la ra thôi là tôi thành đại gia rồi. Sướng không? Rất là sướng luôn. Hey, xong chưa Miss? Lâu quá tao đổi người khác nha, tao đổi job mày à. Ok, đó là đang liên lạc. Đó, good. Thank you. Rồi các bạn chuẩn bị nha, chúng ta bước vào con đường hầm tuyệt đẹp ở đây. Đó. Các bạn, đó, thấy không? Đó, giờ mình chạy giữa đường luôn nè, không ai dám nói gì mình nữa chứ. Đó, sướng chưa? Chà. Ủa sao tối vậy ta? À, mà mắt kiến nữa, tháo mắt kiến ra. Tháo mắt kiến ra thấy đường chút. Đó, ánh sáng cuối đường hầm kìa. Ánh sáng cuối đường hầm. Ủa chưa phải hả? À, đây chỉ là lỗ thông gió thôi. Đó, chưa còn nữa. Đó, ánh sáng bên kia kìa. Đó, mình đang đi giữa đường luôn, hiên ngang. Bữa nay tôi làm đại gia chui đường hầm nè. Đó, chưa. Đó, ánh sáng nè. Ủa, không phải hả? Lại là một lỗ thông gió nữa. Cái đường hầm này á là nó không có cánh quạt ở trên trần, thành ra nó có làm những cái lỗ thông gió bên hông á, các bạn thấy không? Đó, đã chưa? Nếu mà không có lỗ thông gió này mình ngợp lắm luôn đó nha. Chai dài vậy ta? Nó tối thui à các bạn ơi, nó tối thui à. Cái đường hầm này nó tối thui à. Đó, có 2 cửa sổ kìa. Khung cửa sổ 2 nhà cuối phố. Quá đã luôn. Có mình tôi à, có mình tôi chạy à, đã không? Trời đất ơi, tôi chả có 15 đồng bạc đâu mà tôi sướng dữ vậy trời. Chà đại gia. Quá dữ chưa? Nó men, cái đường hầm này nó dài quá nha. Đường hầm này nó dài dữ luôn nè. Thấy chưa? Trời đất ơi, thêm một cửa sổ nữa nè. Đó, trời đất ơi, cái cửa sổ bự luôn bà ơi. Quá dữ luôn nè. Chết cha. Mấy đường hầm này dài quá. Tới rồi. Ánh sáng cuối đường hầm. Tới rồi. Đó, ra tới đây mình đeo một chuyến vô nè. Ui cha ơi, I see. Đó, thấy chưa? Các bạn thấy chưa? Cả rừng xe đó, phải dừng lại để chờ xe Vân Sơn chạy qua xong rồi á nó mới được đi. Thấy đã chưa? Thank you. Thấy chưa? Các bạn thấy chưa? Ha. Đó, bao nhiêu xe đây mà dừng lại chờ nè, thấy đã chưa? Quá sướng luôn. Cái đường hầm này là tôi là một những người hùng để tôi xây mà. Đó, mới bỏ ra 15 đồng đó các bạn thấy không? Thiệt tình luôn. Nói chứ safety ha các bạn ha. An toàn safety dễ sợ luôn. Và đặc biệt nữa đó
là cái đường hầm này nè, nó được làm vào năm 1930, nó được hoàn thành vào năm 1930. Có nghĩa là cách đây gần 100 năm, 92 năm rồi, 92, 93 năm rồi. Và vào cái thời đó đó thì cái kỹ nghệ xe hơi thiệt ra là nó rất ít. Thành ra những cái xe hơi thời đó Vân Sơn nghĩ nó cũng còn nhỏ ha. So khi họ làm cái đường hầm này đó, họ không tính là đến ngày hôm nay có những cái xe AV hoặc là có những cái xe của Vân Sơn mà nó to và nó VIP như thế này. Đúng không? Thành ra các bạn biết không, họ tính rất là hay. Họ không cần phải làm cái terminal nó lớn hơn hay là mở rộng hơn hay sửa cho nó lớn hơn nữa, và chỉ có một cái là họ charge cái tiền permit để vào trong này, những cái xe lớn vào trong này, để họ trả thêm cho nhân viên đứng làm những công việc là chặn bên này lại để cho bên kia qua để bên này lại. Tính rất hay, tính kiểu này là hốt hết luôn, xe lớn xe nhỏ gì hốt sạch. Mà chúng ta đều vui lòng đúng không? Bây giờ thí dụ đi Vân Sơn đi cái xe như thế này, chạy tới cái phạt rồi cái họ nói là cái xe của mày lớn quá, cái xe của mày rộng quá, mày vô đây không được, mày phải đi cái xe riêng hay là mày phải đi bộ vô, mày đi hiking vô. Mình thấy buồn không? Nó thành ra họ tính như vậy đó, thì tuy là mình phải trả thêm một chút xíu tiền nhưng mà mình rất là vui lòng để mình trả. Và khi mình trả như vậy đó, mình cũng cảm thấy là mình rất là VIP luôn. Qua khỏi cái tunnel có những điểm dừng chân rất là safety như thế này để chúng ta xuống, chúng ta chụp hình selfie hoặc là check in, hoặc là chúng ta có thể quay phim, chúng ta có thể làm tất cả mọi thứ ở đây, sinh hoạt ở đây. Thì ra bây giờ mới biết những cái lỗ này là cái gì. Các bạn, khi nãy chúng ta chui qua con đường hầm đó, các bạn nhớ không, nó tối thui à. Thỉnh thoảng chúng ta chạy qua những cái ô cửa sổ đó, thì đấy nè, nó đó dài dài đây, có nghĩa là chúng ta mới vừa băng qua cái núi này nè. Ui cha ơi, cái ngọn núi như thế này nè, đó mà họ khoan đó băng qua ngọn núi thế này nè, mà họ khoan một cái ngọn núi như thế này, họ khoan cái lỗ để chúng ta chạy qua, kinh khủng chưa ha. Mà các bạn tưởng tượng là họ đã làm công việc này từ năm 1930, có nghĩa là cách đây 90 mấy năm trước họ đã làm cái công việc này. Thấy khủng khiếp chưa? Quá dữ luôn, cảnh đẹp lắm, đẹp lắm.
Trời ơi, nó đẹp như là phim hoạt họa luôn. Người ta đặt Zion là đúng rồi. Thiên đàng đây đúng là thiên đàng của hạ giới nè các bạn. Chỉ là một góc thôi nha. Các bạn nhìn thấy tất cả những gì chúng ta nhìn thấy trên màn ảnh đó chỉ là 1% thôi. Chỉ là 1% của tất cả những gì ở đây thôi ha. Thành ra chúng ta phải ghé, nơi đây là chúng ta phải ghé khi chúng ta ghé đến tiểu bang Utah. Các bạn, Vân Sơn đang tưởng tượng là mình đang đi trên một cái bánh brioche Noel á, các bạn biết không? Bánh brioche có nghĩa là cái bánh mà cái bánh kem á, nó làm nguyên khúc gỗ vậy nhá. Nó có trét bơ, nó trét kem lớp gì nè. Nó y chang luôn, đúng không? Các bạn nhìn thấy giống không? Ha, nó có những cái decorate đồ trên này. Nó đẹp vô cùng. Nhìn giống như là con người họ đã bỏ công ra, họ làm từng mảng từng miếng một để họ ráp vô vậy đó. Nhưng mà thực ra đây là cả một quần thể. Cái quần thể những cái núi nó tuyệt đẹp. Các bạn biết khi năm 1858 đó, có nghĩa là cách đây khoảng chừng hơn 150 năm, thì những cái người mà đạo Mormon á, đạo Mormon là một cái đạo ở tiểu bang Utah rất mạnh nha. Và đặc biệt cái đạo Mormon này đó là họ được quyền cưới nhiều vợ. Người đàn ông được quyền cưới nhiều vợ. Và vào thời kỳ đó đó, họ rất là bị kỳ thị. Bởi vì vậy cho nên họ đã di dời về miền Nam của tiểu bang Utah. Và các bạn biết không, họ đã tìm ra chỗ này. Họ đã tìm ra chỗ này để làm cái chỗ cư trú của họ, của đạo Mormon. Và khi mà họ tìm ra cái chỗ này đó, họ đã đặt cho nó cái tên là Zion. Zion ở đây có nghĩa là giống như là thiên đàng vậy đó. Giống như là thiên đàng vậy đó. Mà các bạn nhìn thấy không, nó giống thiệt. Có nghĩa là tất cả mọi thứ nơi đây nó gần như nó hoàn hảo. Nó gần như là hoàn hảo. Mình không có cần làm cái gì mà thêm để cho nó đẹp hết trơn á. Tự nhiên nó đẹp vậy rồi. Các bạn nhìn thấy nè. Đây là đá sa thạch, đá của màu vàng và màu đỏ ha. Thì nó có từ hàng triệu năm trước và nó bị bào mòn bởi nắng, nóng, mưa, tuyết, thời gian, gió, bão, cát, tất cả mọi thứ đã ảnh hưởng tới nó hàng triệu năm nay. Thành ra nó tạo thành những cái hình dáng rất đẹp. Cộng thêm đó các bạn biết gì không? Những cái cây thông nè, nó mọc từ trong những cái rặng đá nó mọc ra nha. Thành ra mình nhìn nó, mình nghĩ giống như là cái vườn địa đàng thực sự. Nó perfect, nó không có những cái cát, sỏi, dơ, hay là trên con đường đi, hay là mình nhìn tất cả mọi thứ xung quanh đây nè, 4-5 ngọn núi xung quanh đây, một cái quần thể đây nè, là nó y như nhau, nó đẹp y như nhau. Nó đẹp mà mình có thể nói là thật ngỡ ngàng luôn đó ha. Nhìn cảnh như vậy thôi, mình đứng góc nào, mình đứng bất cứ góc nào mình chụp hình nó cũng đẹp hết trơn á. Bất cứ góc nào mình nhìn thấy nó cũng đẹp hết á. Từ trên cho xuống dưới ha, từ dưới lên trên, từ phải qua trái, tất cả mọi góc nhìn nó đẹp gần như là hoàn hảo. Thành ra họ đặt là Zion, nó giống như là vườn địa đàng vậy đó. Các bạn có nghe cái câu là nước chảy đá mòn không? Thật sự cái điều đó có. Con sông Virgin đó là nó chảy ngang những cái ngọn núi này nè. Nó chảy ngang những cái ngọn núi này và nó tạo thành cái hẻm, một cái hố sâu. Khi con sông chạy ngang đó, nó sâu 800 mét. Nó làm mòn 800 mét của những cái đá sa thạch như thế này. Nó tạo thành cái điểm nhấn thật tuyệt vời của cái park này ha. Thành ra nơi đây chúng ta có thể đi vào những nơi đó, chúng ta ngắm cảnh con sông nó chạy, nó cắt ngang ngọn núi, nó cắt ngang nó chạy ha. Và có những cái chỗ chúng ta đi sâu vào trong những hẻm núi, chúng ta lội bì bõm vào trong con sông đó, nước thật mát luôn. Nhưng mà mùa này đó thì nước ở đó nó rất là lạnh, tại vì nó đang ở cuối mùa đông mà, bắt đầu đầu mùa xuân thôi. Nước tuyết nó vừa tan ra, nó lạnh lắm. Và các bạn biết không, ở trong cái Zion National Park này đó thì người ta tìm thấy hơn 1.000 những loài thực vật khác nhau. Có nghĩa là hơn 1.000 những cái loài cây đó, những loài cây cỏ khác nhau. Hơn 300 loài chim, 80 loài động vật và 50 loài bò sát. Trong đó có một con làm chúa tể những cái triền núi như thế này. Con đó là ai các bạn biết không? Con đó là con Sơn Dương. Sơn Dương là ai? Sơn Dương chính là tôi đây.
Ok, các bạn, nói với con dê núi đó, nó sống rất vững và nó leo rất vững trên những cái triền núi như thế này ha. Những cái móng của nó rất mạnh, nó bám leo tuốt bên kia luôn. Khi mà chúng ta chạy ngang cái con freeway đó thì chúng ta sẽ dễ dàng nhìn thấy những con sơn dương nó đang đi dọc triền núi nó kiếm ăn. Đẹp lắm. Sừng nó bự, nó to này nè ha. Nó khỏe, nó mạnh, móng nó chắc, bắt đầu nó bám nó leo, cơ bắp nó, ui trời, rất đã luôn. Nhưng mà đẹp quá, rất là đẹp luôn. Ngoài ra đó thì ở đây có những cái trail, có nghĩa là có những cái hẻm núi mà họ mở cho chúng ta vào. Chúng ta có thể đi treo leo trên những cái hẻm núi, và một bên là vực sâu, một bên là những cái vách núi thật là cao, và cái đường đi thật nhỏ hẹp. Chúng ta chỉ nắm những cọng dây thừng để chúng ta đi thôi đó. Nếu mà ai mà yếu tim đó là không thể nào đi những con đường đó được ha. Chúng ta có thể khám phá những cái hẻm núi thật là hùng vĩ. Nói chung đây là một nơi rất là nhiều điểm để chúng ta có thể spend thời gian, chúng ta có thể xài rất là nhiều thời gian để chúng ta đi hết những cái điểm đặc biệt của cái Zion Park này. Nó đẹp vô cùng. Ok, nếu chúng ta muốn khám phá toàn bộ tất cả những cái không gian đặc biệt của cái Zion National Park này đó, chúng ta phải ở đây ít nhất một tuần lễ. Ít nhất một tuần lễ để chúng ta tận hưởng tất cả những cái gì mà tạo hóa đã ban chúng ta như thế này. Các bạn biết không, hôm nay đó thì Vân Sơn chỉ muốn giới thiệu những cái điểm chính của cái park này cho tất cả các bạn có dịp ghé ngang Utah. Các bạn nên ghé cái Zion National Park để các bạn thưởng lãm những cái cảnh thiên nhiên như thế này. Nó đẹp lắm các bạn, nó đẹp, thật đẹp luôn. Nếu mà các bạn không có thời gian và các bạn không có cơ hội để ghé thăm cái Zion National Park đó, thì các bạn hãy nhấn cái link dưới này ha. Khi các bạn nhấn những cái link dưới này đó thì chắc chắn các bạn sẽ thưởng lãm toàn bộ tất cả những cái cung đường đẹp của Zion National Park này. Còn chờ gì nữa, nhấn liền, nhấn ngay, nhấn. Các bạn, sau những cái chuyến đường dài mà mình đi tham quan vào trong những cái park như thế này á, thì trở lên xe mình rất là đói bụng. Mà mình đói bụng đó thì mình có nhiều cái để mình ăn đúng không? Nhưng đặc biệt là Vân Sơn lại thích những cái gì đó mà nó mang cái hương vị của quê nhà mình chút xíu ha. Thí dụ như là mệt như vậy đó mà có một tô hủ tiếu hay tô nước gì đó ha, bún nước lèo rồi ăn đã đúng không? Nhưng mà ở một cái national park, ở một cái công viên của Mỹ như thế này mà để mình tìm được một cái gì đó, một tô bún bò Huế hay là một tô bún riêu rồi nó hơi khó. Nhưng để mà có một cái tô miếng bò kho nó dễ vô cùng. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta đã có Simply Food. Thật sự các bạn, thật sự là cái Simply Food này đó, nó giúp cho Vân Sơn rất là nhiều luôn. Không phải là chỉ có cái flavor miếng bò kho không đâu. Cái bò kho này nè, có hủ tiếu bò kho nè, có bún bò kho nè, và miếng bò kho. Có nhiều cái hương vị mà mình ăn như là bò kho thật ha. Chỉ thiếu cái gì? Chỉ thiếu những cái hình nó đẹp như vậy thôi, đúng không? Đó, ở đây nó có bò nè, nó có rau quế, nó có hành, nó có carrot này nọ đâu. Nhưng cái miếng là cái nước lèo nó y chang luôn ha. Thành ra bây giờ ở trên xe mình á thì mình không phải là chỉ có Simply Food như vậy không, mà mình có cả nguyên cái tủ lạnh của mình, đúng không? Trong tủ lạnh mình có gì? Ít nhất là phải có carrot tươi luôn. Đó, carrot tươi luôn nè, thấy không? Sau đó thì mình có hành, có ngò, ớt tươi luôn.
Và đặc biệt là mình có ribeye. Ôi trời, cái miếng ribeye của mình tuyệt vời đúng không? Thì mình sẽ làm một cái tô miếng bò kho mà nó giống như trong hình như vậy được không? Hả? Mình làm nó giống trong hình gì được không? Được chứ phải không? Ok, dễ lắm các bạn. Chỉ cần 5 phút chúng ta có một tô miếng bò kho giống y trong hình luôn ha. Follow Vân Sơn. Đầu tiên thì Vân Sơn sẽ sắc carrot ra. Carrot mình cứ sắc vừa ăn nha các bạn nha. Cái carrot này đó để mình nấu cho nó mềm á, ít nhất cần phải 15 phút. Nhưng đừng có thèm nấu nó. Mình microwave nó, đúng không? Zip nó lại. Và mình cho vào microwave 1 phút. Hành ngò mình sắc sẵn luôn ha. Thực ra đó thì Vân Sơn muốn san sẻ cái cách nấu ăn của Vân Sơn đến với lại các bạn. Những cái mà Vân Sơn đi shortcut là hoặc là những cái mà mình kết hợp với những cái vật liệu nó khô, thí dụ như là những cái simile fruit như thế này cộng với lại những vật liệu tươi với mình sẽ có một cái tô miếng mình ăn liền rất ngon, hoặc là một tô mì ăn liền rất ngon, đúng không? Các bạn có nghe tiếng microwave nó kêu không ha? Đây. Ui chà, nó nóng lắm. Nó nóng lắm. Để chút xíu nữa mình đem nó ra, hiện tại nó đang rất là nóng luôn. Bây giờ mình xử lý thịt ha. Thịt bò mình có miếng ribeye rất ngon luôn các bạn. Các bạn biết đó, cái miếng ribeye là một trong những phần mà ngon nhất của con bò. Tại sao? Tại vì nó nằm ở cái phần nuột lưng của con bò đó, nó không có vận động nhiều, thành ra nó không có gân, nó không có cứng cái miếng thịt. Đặc biệt nó có những cái vân mỡ nó chạy trong này, đang trong này nè. Miếng thịt bò rất là ngon luôn. Nhưng nếu như mà các bạn nào mà không có ăn mỡ nhiều đó thì nhớ là mình phải nên bỏ bớt, mình lọc bớt tất cả những cái mỡ ở ngoài đi ha. Những cái mỡ ở ngoài nè, mình lọc bớt nó ra. Đừng có để mỡ nhiều lắm nha. Ở đây là người ta nói ribeye á, đây là cái phần này là ngon nhất nè, cái phần có cái vòng này nè, nó rất là ngon luôn. Nó mềm mại và nó ngon nhất luôn. Nhưng mà trong này nó mỡ nhiều ha, thành ra mình cứ lọc nó ra. Những cái miếng mỡ này nè, những cục mỡ này mình cắt bớt nó ra. Tại vì một lát nữa đó mình sẽ lúc lắc. Mà mình lúc lắc đó thì cái thịt nó không chín á, thì mình còn ăn được, nhưng mà cái mỡ nó không chín á, thì mình hơi khó ăn, đúng không? Sạch ra. Ok. Cứ mở ra nha. Đó, cứ mở nó ra. Trong này nó có những gói gia vị đó ha, những gói gia vị. Đây là cái hương bò kho nè, đó, cái này rất là quan trọng nha. Không có cái này nó không có ra cái mùi bò kho. Đó. Thành ra chúng ta để những gói gia vị này qua bên ha. Cái thịt bò này nè các bạn. Cái thịt bò này đó thì chúng ta có thể ha, chúng ta có thể dùng cái gói bột nêm của nó nha. Dùng gói bột nêm đó để chúng ta ướp nó. Đây là cái hương bò kho nè. Ướp nó luôn. Ở đây chúng ta còn lại cái vịt rau củ quả ha. Cái rau củ quả này lát nữa mình sẽ bỏ vào trong cái nước sôi mình trụng nó sau. Mình ướp nó trước như này nè. Mình dùng cái hương của nó với lại cái bột nêm của nó mình ướp nó nha. Chỉ vậy thôi. Mình sẽ nói làm 2 tô nha các bạn. Thành ra Vân Sơn khui thêm 1 tô nữa. Và cái gói gia vị thứ hai đó Vân Sơn trộn vô trong cái bò này luôn nè. Ha, đó, để mình cho nó hương vị cho nó ngạt ngào chút xíu nha. Đó, các bạn thấy không? Các bạn lửa lên ha. Mình đợi cho chảo nó nóng nha. Mình cho tí dầu thôi. Tí dầu mình tráng cái chảo. Okay. Mở cái cửa, hé cái cửa để cho làm gì? Để cho fresh air nó vô. Mình chuẩn bị mình chiên mà ha, chuẩn bị mình lúc lắc cái bò nên nó khói nó sẽ lên rất là nhiều. Thứ hai là mình phải mở cái fan lên. Có quạt hút nó hút lên đây. Lỡ mà khói nó ra đó, nếu mà nó có alarm nó kêu á, smoke alarm nó kêu tét đó, thì các bạn đừng có ngạc nhiên. Cái đó là hệ thống alarm, hệ thống smoke alarm.
hệ thống báo cháy trong xe nó còn tốt nó mới kêu vậy. Còn nếu mà khói ra mà mù mịt mà nó không kêu là coi như xong rồi đó. Các bạn nghe cái tiếng xèo xèo đã lắm nè. Đó. Đó. Các bạn nghe có đã không? Vân Sơn muốn nghe cái tiếng xèo xèo y vậy nè khi các bạn làm bún bò lúc lắc. Nếu mà lửa mình không có đủ nóng á, thì coi như là mình mất ngon hết 50%. Các bạn nhớ lửa phải đủ nóng ha, để chúng ta lúc lắc miếng bò nó cháy vàng nó mới ngon. Chứ nếu mà bò mà nó đụng cái lửa mà nó ui ui đó thì nó sẽ chảy nước ra hết trơn. Nó không bao giờ mà nó chiên mà mình gọi là xào rồi, đúng không? Mình chiên là đúng ra đó là lửa phải nóng nữa. Bếp khò đó là lắc nó là đã nhất, nhưng mà ở đây mình không bếp khò nên mình phải đợi cái chảo nó nóng nhất có thể được nha các bạn nha. Tuy là bò lúc lắc nhưng cái hương vị của nó là hương vị bò kho. Thấy ghê chưa? Nó dễ vàng lắm nè, các bạn coi nè, đó, sắp vàng rồi nè, thấy không? Chợ đó, lửa mình không đủ nóng đó, thành ra mình chịu khó chở từng cục như vậy nè các bạn ha. Đó, mình chở từng viên vậy nè. Mỗi một cái mặt như vậy đó các bạn cho nó khoảng chừng 2 tới 3 phút tùy theo mình muốn chín nhiều chín ít nha. Nếu muốn nó chín nhiều đó thì mình lật thêm một mặt nữa, còn nếu mà không đó thì 2 mặt là vừa đủ chơi nha. 2 mặt là nó chín vừa tới lắm, nó chín vừa tới rất là ngon luôn. Nhìn thấy nó có giống cái màu trong này chưa ha? Cái cục bò kho trong này nè. Các bạn nhìn thấy không? Nó có giống cục bò kho trong này chưa? Giống là phải không? Đó, giống. Chừng nào mà giống cục bò kho này nè các mình đem ra, đúng không? Đó, khi nào mình giống gì đó các bạn mang nó ra nha. Mang nó ra bỏ đây. Rồi. Nước nha, nước mình cho vào cái chảo bò kho này nè, đó, cho vào đây. Thường thường đó là Vân Sơn dùng khoảng 1,5 chai cho 2 cái tô bò kho như thế này nha. Sau đó thì các bạn, những cái gói mà rau củ của nó nè, xé ra bỏ vô đây nha. 1 cái gói bột nêm còn lại nè, mình xé ra mình cho nó vào đây. 2 rau củ nè, xé ra cho nó vào đây là 3 carrot của mình nè. Ui cha, nó còn nóng hổi luôn nè ha. Để thử coi. Mình thử trước khi ha. Mình thử trước khi mình cho nó vào. Nó mềm. Nó mềm, nó ngon luôn. Chúng ta không cần thời gian phải nấu nó, đúng không? Mình không cần thời gian phải nấu nó 15 phút, không cần. Các bạn, nước sôi rồi ha, thấy nhanh chưa? Nè, thấy cái màu đẹp chưa ha? Carrot, rau củ quả và cái hương thơm của nó nằm tràn ngập ở trong đó, đúng không? Bây giờ chúng ta chỉ có nhiệm vụ làm gì? Lấy cái giá cho nó vào. Cho nó vào đây. Bò vào.
Ngon vào. All your troubles and pour me a glass of them bubbles. If I want, party if I want, party if I want. You only live once, but that's all I need. So keep it flowing and I'll buzz just like a bee. Dancing on the tables, throwing out the labels. Life is a ball and I'm living it large. I'm the entertainment and I came to play. You gonna know my name. We're gonna misbehave. Oh, bring the champagne. Oh, this how we celebrate. Pour me some bubbles. Các bạn nhìn thấy ở trong hình nó ngon hay là cái tô thiệt ở ngoài nó ngon? Nó ngon quá phải không ha? Nó tuyệt vời quá đúng không các bạn ha? Quá tuyệt vời luôn. Bây giờ mình thử thôi chứ mình còn chờ gì nữa đúng không? Nó ngon lắm. Ăn miếng bò kho mà phải có bò chứ đúng không? Cái hương vị của nó đậm mùi bò kho luôn, nó ngon lắm. Cà rốt nè, chút nước súp vô. Thật tình mà nói, các bạn biết không, hiện tại cả nguyên một cái National Park này không có một cái tiệm nào hay không có chỗ nào nó bán fruit, nó bán thực phẩm, bán thức ăn cho chúng ta ăn trong này hết trơn. Họ phải mang từ nhà theo hoặc là mang từ khách sạn mang theo đó, to go theo vô đây, rồi cái họ đi chơi đó bụng mới mang ra ăn. Nhưng chúng ta có cái xe như thế này, chúng ta có những cái thực phẩm như thế này sẵn trên xe, ngừng lại 10 phút 15 phút chúng ta có những cái hương vị tuyệt diệu như thế này ha, những cái chất liệu mà nó rất là đồng quê, những cái chất liệu mà nó rất là hương vị quê nhà luôn. Bây giờ còn chờ gì nữa? À, các bạn nói sao, đem ra ngoài ăn hả, để các bạn ngắm cảnh đúng không? Ok, Quân Sơn sẽ mang cái tô này ra ngoài ha, mình vừa ăn mình vừa ngắm cảnh ngoài phía trên. Tuyệt diệu lắm, mặt trời xuống rồi nhưng mà cảnh đẹp lắm. Ok, let's go. Let's go.